Người phụ nữ thừa biết người đàn ông đã có vợ, nhưng lại làm ra những hành động khiến người ta hiểu lầm. Bị từ chối vẫn không biết xấu hổ, thậm chí còn chạy đến trước mặt chính thất nói lời mỉa mai, chế giễu người khác. Sáng sớm ngày hôm nay, Diêu Thục Hồng bưng chiếc bánh ngô vừa mới nướng sáng nay, cùng với chiếc chậu sứ đựng 2 chiếc bánh nướng dầu, đứng ở cửa tòa nhà văn phòng quân đội đợi Chiêm Tư Đình. Thấy Chiêm Tư Đình mặc bộ quân phục chỉnh tề đi tới, cô ta vội vàng đón lấy. Anh Chiêm, chị dâu vừa mới đến, chắc chắn là chưa kịp làm bữa sáng. Người ta không thể cứ ăn tạm bợ ở nhà ăn mãi được. Em mang cho anh ít đồ ăn sáng này, vừa mới làm xong, vẫn còn nóng hổi đây. Bước chân của Chiêm Tư Đình khựng lại, nhìn vào chiếc chậu sứ trước mặt, đôi mày khẽ nhíu lại một cách khó nhận ra. Từ sau khi chuyện ngày hôm qua xảy ra, Chiêm Tư Đình đã khai báo rõ đầu đuôi sự việc với vợ mình. Tối qua anh đã suy nghĩ cả đêm, nhận ra Diêu Thục Hồng đối với mình không đơn thuần là tình cảm biết ơn bình thường. Không cần đâu, cảm ơn chị. Tôi đã ăn rồi. Sau này không cần mang đồ ăn sáng cho tôi nữa. Vợ tôi sẽ làm bữa sáng. Lời đã nói đến nước này rồi, dù có không hiểu chuyện thì cũng nên hiểu ra rồi. Mặt Diêu Thục Hồng đỏ bừng lên ngay lập tức, đôi bàn tay bưng chậu khẽ run rẩy. Anh Chiêm, anh hiểu lầm rồi. Em làm vậy là để cảm ơn anh đã chăm sóc mẹ con em, không có ý đồ gì khác cả. Hơn nữa, chắc là chị dâu không biết nấu ăn đâu nhỉ. Lúc này có người lục đục đi làm. Mọi người đều nghe nói vợ của Chiêm Tư Đình đẹp tựa tiên nữ vậy, đều cảm thấy tò mò. Nhưng thấy Diêu Thục Hồng ở đó, ai nấy đều thu lại ý định trêu chọc. Ôi, tôi sực nhớ ra Tiểu Hy vẫn còn ở nhà. Tôi đi trước đây. Ái cha, có bánh nướng này. Đoàn trưởng, cái này chắc không phải vợ anh nướng đấy chứ? Trương Vệ Đông chẳng hề khách sáo, cầm lấy một cái ăn, mà công nhận vị cũng ngon thật. Cho cậu hết đấy. Ăn xong nhớ mang chậu trả lại cho chị Thục Hồng. Đây không phải do vợ đoàn trưởng nướng đâu. Đúng vậy, tiểu thư tư bản thì sao biết làm bánh nướng chứ? Tôi nghe nói đoàn trưởng của chúng ta sáng sớm đã ra nhà ăn mua đồ ăn sáng rồi. Tiểu thư nhà tư bản này làm sao biết nấu cơm cơ chứ? Theo tôi thấy ấy mà, vẫn là chị Thục Hồng hiền hậu. Nếu cưới được một người vợ như thế thì nửa đời sau được hưởng phúc rồi. Đâu có giống như đoàn trưởng của chúng ta, sáng sớm còn phải ra ngoài mua đồ ăn sáng cho vợ. Vậy bánh nướng này chẳng phải là chậu sứ nhà chị Thục Hồng sao? Đi thôi, xem ra đoàn trưởng của chúng ta đào hoa không ít nhỉ. Nếu không cậu lại tưởng bánh nướng này là quả tiểu thư tư bản kia làm chắc. Cưới vợ thì vẫn nên cưới người biết chăm sóc mình. Vẫn là tiểu thư tư bản thành phố lợi hại thật đấy. Xem đoàn trưởng của chúng ta bị say như trong chóng kia, chỉ là không biết duy trì được bao lâu. Tôi nghe nói vợ của đoàn trưởng Chiêm đẹp như thiên tiên vậy. Thiên tiên thì đẹp đến mức nào chứ? Có đẹp bằng em họ của tiểu đoàn trưởng Triệu không? Em họ của Triệu Vệ Đông làm việc ở ban thông tin, nổi tiếng là xinh đẹp. So với cô em họ này, Triệu Vệ Đông cảm thấy hơi đau đầu. Trước đây khi Tô Thanh Nguyệt chưa đến tùy quân, lại còn đòi ly hôn. Tôi quả thực có ý định giới thiệu em họ cho đoàn trưởng. Bắt đầu kỳ Vân AC gấp hấp hấp. Giới thiệu nữa thì là phá hoại hôn nhân quân đội mất. Diêu Thục Hồng dúi chiếc chậu sứ cho Chiêm Tư Đình, rồi hớn hở rời đi. Gặp phải mấy chị vợ quân nhân, đều biết Diêu Thục Hồng vừa đi đưa bữa sáng cho đoàn trưởng Chiêm. Mấy chị vợ nịnh nọt Diêu Thục Hồng vài câu. Đợi Diêu Thục Hồng đi khỏi, mới tụng lại nhỏ tiếng bàn tán. Chẳng phải vợ đoàn trưởng Chiêm đã đến tùy quân rồi sao? Sao Thục Hồng này còn đi đưa bữa sáng cho đoàn trưởng Chiêm nhỉ? Không sợ ảnh hưởng à? Tôi nghe nói tiểu thư tư bản kia căn bản là không biết nấu ăn. Đi thôi, xem ra sau này có kịch hay để xem rồi. Đoàn trưởng Chiêm mà cưới Thục Hồng thì tốt biết mấy. Vừa hiền hậu vừa đảm đang, cưới cô tiểu thư tư bản kia về còn phải hầu hạ cô ta. Đi thôi, chẳng biết đoàn trưởng Chiêm nghĩ gì nữa. Đúng thế. Tiểu thư tư bản thì đẹp thật đấy. Sáng nay tôi thấy vợ đoàn trưởng Chiêm rồi. Cái bộ dạng yêu mị đó, trực. Diêu Thục Hồng chưa đi xa, nghe thấy những lời bàn tán này thì không khỏi đắc ý. Ngay lúc này, cô ta nhìn thấy Trần Thục Trinh và Tô Thanh Nguyệt từ cổng khu tập thể đi tới. Tay xách nách mang đủ thứ nào là mạch nha, bánh xốp rồi cả sữa bột. Trong lòng thầm kinh ngạc. Tiểu Tô à, em bê cả hợp tác xã về nhà đấy à? Chật, nhìn đấu mạch nha với kẹo sữa này đi, đúng là anh Chiêm. Mặc dù kiếm được tiền,
nhưng cũng không chịu nổi kiểu tiêu pha này đâu. Tiểu Tô này, không phải chị nói em chứ, cuộc sống không thể cứ thế này được. Phải cần kiệm lo cho gia đình, nếu không bao nhiêu tiền rồi cũng sớm muộn bị phá sạch thôi. Giọng của Diêu Thục Hồng thu hút mấy chị vợ quân nhân đang phơi chăn ở bên cạnh nhìn sang. Trần Thục Trinh trong lòng hiểu rõ như gương. Diêu Thục Hồng chính là không muốn thấy người khác sống tốt. Việc này liên quan gì đến chị chứ? Chó chê mèo lắm nông, đúng là bao đồng. Người không biết, lại cứ ngỡ chị là con hầu. Của cô tiểu thư tư bạn này ta nói chuyện, người ta chắc gì đã ghi nhận cái tốt của chị đâu. Tiểu Tô à, em đừng tưởng em vẫn còn là tiểu thư tư bản ở thành phố. Tiêu tiền vung tay quá chán như vậy. Tiền anh chiêm kiếm được đều là mồ hôi nước mắt đổi lấy đấy. Nên tiết kiệm một chút thì hơn. Mua nhiều đồ phô trương thế này đi qua phố không tốt lắm đâu nhỉ. Trần Thục Trinh đang định lên tiếng, Tô Thanh Nguyệt đã giữ cô ấy lại. Trần Thục Trinh nghi hoặc quay lại nhìn một cái. Chị Thục Hồng, chị nói vậy thì hơi quá rồi. Em tiêu cũng là tiền của chồng em. Hơn nữa chồng em đã nói rồi, tiền anh ấy kiếm được chính là để cho em tiêu. Em không tiêu anh ấy còn tức giận nữa kìa. Chị nói xem chuyện này biết phải làm sao đây. Có không ít chị vợ quân nhân bị động tĩnh bên này thu hút sự chú ý đi tới. Ai nấy đều cảm thấy Diêu Thục Hồng hơi bao đồng rồi. Tuy Tô Thanh Nguyệt mua nhiều đồ thế này, đúng là tốn không ít tiền, nhưng tiền này cũng không phải từ trên trời rơi xuống. Ai mà biết tiền của cô từ đâu mà có chứ. Chị Thục Hồng, chị nói vậy là sao? Chồng em trước đó đã đưa hết tiền tiết kiệm cho em rồi. Tiền chồng em kiếm được là tiền sạch sẽ. Chị ơi, ý chị là tiền của em không sạch sẽ sao? Trần Thục Trinh nhìn thấy biểu cảm của Diêu Thục Hồng mà suýt nữa nhịn cười đến nội thương. Tiểu Tô này trông có vẻ hiền lành vô hại, giống như một tiên nữ vậy, nhưng bên trong lại có chút bụng đen đấy nhé. Chỉ vài câu nói đã để Diêu Thục Hồng vào thế bí. Nếu chị cảm thấy tiền của em không sạch sẽ, xin chị đưa ra bằng chứng, nếu không em sẽ tố cáo chị vu khống em đấy. Tiểu Tô nói đúng đấy. Sao chị lại có ham muốn chiếm hữu với tiền của người ta thế nhỉ? Tiểu Tô người ta tiêu tiền của chồng mình. Chị nhảy ra nói những lời này, người không biết còn tưởng chị có ý đồ khác đấy.